Sự tiến hóa trong diễn xuất của Hứa Khải khi đôi mắt trở thành điểm nhấn trong từng nhân vật chính. Bộ phim mới của Hứa Khải đã lật đổ hình tượng tướng mặt lạnh lùng, lột tả chân thực nội tâm nhân vật chỉ bằng ánh mắt và những biểu cảm tinh tế. Khán giả không chỉ hài lòng với vẻ ngoài điển trai mà còn bị lay động bởi diễn xuất tinh tế và sắc sảo của anh. Một cái nhìn bằng cả ngàn lời nói, chứng minh rằng kỹ năng diễn xuất chính là tài sản quý giá nhất của một diễn viên. Sự tiến hóa trong diễn xuất của Hứa Khải khi đôi mắt trở thành nhân vật chính. Bạn đã từng trải qua cảm giác này chưa? Khi xem phim, bạn không khỏi nghĩ, diễn viên này rõ ràng đẹp trai, nhưng sao mọi hành động của anh ta cứ như đang đọc thoại vậy? Cho đến gần đây, khi xem một đoạn clip trong phim mới của Hứa Khải, bạn mới chợt nhận ra rằng diễn xuất thực sự tốt không cần nhiều lời thoại. Chính là cảnh anh ta núp sau cánh cửa, Hứa Khải chỉ hé nửa khuôn mặt, lông mi khẽ rung, ánh mắt 3 phần tò mò 7 phần tính toán. Anh ta không nói một lời, nhưng lại khắc họa hoàn hảo nội tâm nhân vật. Cảnh này được khán giả biến thành meme và lan truyền chóng mặt trên Xiaohongshu, dễ dàng thu hút hơn 80.000 lượt thích. Từ lạnh lùng đến sôi động, Hứa Khải từng bị gán cho cái mác tướng mặt lạnh lùng. Dù là vai diễn nào, biểu cảm của anh cũng luôn lạnh lùng. Không phải diễn xuất của anh tệ, nhưng luôn có cảm giác thiếu điều gì đó, giống như một cốc nước ấm, giải cơn khát, nhưng lại chẳng có chút hương vị nào. Vai diễn mới này hoàn toàn lật đổ hình tượng trước đây của anh. Anh vào vai một thiên tài hư hỏng và lập dị, không cần phải la hét, gào thét, ném đồ đạc hay khóc lóc, chỉ riêng sự thay đổi trong ánh mắt cũng đủ để khán giả hiểu được suy nghĩ bên trong của nhân vật. Có một chi tiết khiến tôi đặc biệt xúc động, ở tập 5, anh ta bị bắt gặp đang nhìn trộm nữ chính, nhưng bị cô ấy bắt quả tang. Đạo diễn không hề hô, cắt, mà dùng 2 máy quay để ghi lại màn trình diễn ngẫu hứng này. Khoảnh khắc hình ảnh dừng lại, ngay cả những diễn viên kỳ cựu cũng không khỏi khen ngợi cậu nhóc này, diễn xuất thật sự rất tốt. Con đường chuyển đổi kỹ năng diễn xuất. Nói đến diễn xuất, sự tiến triển của Hứa Khải khá thú vị. Cậu ấy không được đào tạo bài bản, và đúng là lúc mới vào nghề còn hơi non nớt, nhưng bạn có thể cảm nhận rõ ràng cậu ấy đang tiến bộ từng chút một, giống như nhìn đứa trẻ hàng xóm từ những bước đi chập chững đầu tiên trở nên nhanh nhẹn vậy. Màn trình diễn này đặc biệt gây bất ngờ, anh ấy không đọc thoại một cách máy móc, mà thực sự thấu hiểu nhân vật. Mỗi ánh mắt đều ẩn chứa một câu chuyện, mỗi biểu cảm nhỏ đều truyền tải cảm xúc. Khán giả không nhìn thấy Hứa Khải diễn xuất, mà nhìn thấy nhân vật trải nghiệm mọi thứ. Kiểu diễn xuất này vô cùng lôi cuốn, dù biết mình đang xem kịch, bạn vẫn vô tình bị cuốn vào thế giới của nhân vật. Khi anh ấy cười, bạn cũng muốn cười theo, khi anh ấy buồn, tim bạn thắt lại. Bí quyết để diễn xuất tốt. Tại sao diễn xuất của Hứa Khải lần này lại gây được tiếng vang lớn đến vậy? Tôi nghĩ mấu chốt nằm ở việc anh ấy tìm được nhịp điệu cho màn trình diễn, cũng như âm nhạc hay không cần quá nhiều nốt nhạc hoa mỹ, diễn xuất hay không cần quá nhiều biểu cảm cường điệu. Anh ấy am hiểu nghệ thuật nhường chỗ cho sự diễn giải. Anh ấy biết khi nào nên kiềm chế bản thân và khi nào nên giải phóng cảm xúc. Khả năng kiểm soát điêu luyện trong diễn xuất này khiến anh ấy dễ gần gũi với người thật hơn. Suy cho cùng, ai trong cuộc sống thường ngày lại thường xuyên bộc phát cảm xúc chứ? Quan trọng hơn, anh ấy đã học được cách diễn xuất bằng đôi mắt. Đôi mắt là cửa sổ tâm hồn. Câu nói này có thể đã lỗi thời, nhưng nó vẫn đúng trong diễn xuất. Một cái nhìn đáng giá ngàn lời. Sự phát triển của khán giả. Trên thực tế, tiêu chuẩn thẩm mỹ của khán giả cũng đang thay đổi. Chúng ta không còn hài lòng với vẻ ngoài chỉn chu nữa mà bắt đầu trân trọng kỹ năng diễn xuất thực thụ. Sự nổi tiếng gần đây của Hứa Khải phần nào phản ánh sự cải thiện này trong thị hiếu của khán giả. Mọi người đang bắt đầu hiểu rằng một màn trình diễn hay không nằm ở biểu cảm khuôn mặt cường điệu hay những tiếng hét căng thẳng, nó nằm ở sự tinh tế và thời lượng vừa đủ. Giống như việc thưởng thức trà, ngụm đầu tiên có thể không có gì đặc biệt, nhưng dư vị đọng lại thì thật quyến rũ và dễ chịu. Sự thay đổi này rất đáng khích lệ, nó cho thấy thị trường phim ảnh và truyền hình của chúng ta đang trưởng thành và khán giả cũng như diễn viên đang cùng nhau phát triển. Giá trị của diễn xuất trong thời đại mà ngoại hình đồng nghĩa với danh tiếng, Hứa Khải đã chứng minh bằng diễn xuất của mình rằng kỹ năng diễn xuất là tài sản quý giá nhất của một diễn viên. Ngoại hình có thể phai nhạt theo thời gian, nhưng kỹ năng diễn xuất thì ngày càng hoàn thiện. Sự lột xác của anh cũng là lời nhắc nhở cho các diễn viên trẻ, thay vì quá chú trọng vào vẻ bề ngoài, họ nên tập trung trau dồi kỹ năng diễn xuất. Cuối cùng, khán giả sẽ nhớ đến những màn trình diễn thực sự chạm đến trái tim họ. Điều đó cũng dễ hiểu thôi. Nhiều năm sau, khi xem lại một chương trình tuyệt vời, bạn có thể không nhớ cốt truyện cụ thể, nhưng chắc chắn sẽ nhớ những khoảnh khắc cảm động đó. Đó chính là sức mạnh của diễn xuất tốt. Mong chờ nhiều điều bất ngờ hơn nữa. Diễn xuất đột phá của Hứa Khải lần này đã nâng tầm kỳ vọng cho phim truyền hình Trung Quốc. Hóa ra, chỉ cần kỹ năng diễn xuất vững chắc là có thể tạo dựng tên tuổi mà không cần dựa vào cốt truyện khoa trương hay quảng cáo rầm rộ. Nữ chính trong phim mới của Hứa Khải đã bị hạ cấp nghiêm trọng. Tôi đã không nhận ra cô ấy trong một thời gian dài. Anh ấy từng làm việc với các nữ diễn viên nổi tiếng như Điền Hy Vĩ, Bạch Lộ và Vu Thục Hân. Bây giờ, bạn diễn của anh ấy trông chẳng có gì nổi bật khi nhìn thoáng qua, nhưng khi nhìn kỹ hơn,
đó là Trương Huệ Văn. Cô ấy dường như luôn thiếu sức hút của một nữ chính, mặc dù cô ấy đã đóng khá nhiều vai phụ, khuôn mặt cô ấy dịu dàng và hiền lành, nhưng thiếu những đường nét đáng nhớ, cô ấy khó có thể nhận ra trong đám đông. Hứa Khải, từng là một ngôi sao hàng đầu, giờ đây lại đóng cặp với những bạn diễn ngày càng mờ nhạt, điều này khá nản lòng. Nhìn lại, khi Hứa Khải mới ra mắt, ánh mắt anh ấy toát lên sự quyết tâm mãnh liệt. Hồi đó, các bạn diễn của anh ấy luôn là tâm điểm chú ý và tên anh ấy luôn là xu hướng trên mạng xã hội, người hâm mộ sẽ tranh luận sôi nổi trong phần bình luận và ngay cả những người xem thông thường cũng sẽ nhấp vào để xem. Nhưng bây giờ thì sao? Bộ phim mới của anh ấy ít được chú ý đến mức như ném một hòn đá cuội xuống nước, thậm chí không tạo ra một gợn sóng. Phim không hay và anh ấy im lặng, như thể trốn trong góc chờ bão đi qua. Sự im lặng này chỉ khiến anh ấy ít được chú ý hơn. Ngược lại, Trương Huệ Văn không phải là người không nỗ lực. Trong những năm đầu sự nghiệp diễn xuất, những vai diễn của cô ấy tuy nhỏ nhưng cô ấy đã để lại ấn tượng sâu sắc chỉ với một hoặc hai câu thoại. Đáng tiếc là khi đảm nhận vai chính, cô ấy luôn thiếu sự nổi bật. Khi máy quay lia qua, sự chú ý của khán giả luôn bị người khác cướp mất. Không phải cô ấy không xinh đẹp, mà là cô ấy thiếu đi sức hút khó quên. Diễn xuất cùng Hứa Khải, hai người đứng cạnh nhau như hai cốc nước lã, nhạt nhẽo đến mức chẳng gây được chút hứng thú nào. Cư dân mạng đùa rằng Hứa Khải đang dùng chiêu tấn công chiều không gian thấp, nhưng chiêu này dường như đang làm tổn hại đến danh tiếng của chính anh. Nhìn vào con đường sự nghiệp của Hứa Khải trong những năm qua, chất lượng tác phẩm của anh ấy như một chuyến tàu lượn siêu tốc, có những khoảnh khắc xuất sắc, nhưng cũng có rất nhiều phim dở. Mỗi khi một bộ phim thất bại, tin đồn lại tràn ngập truyền thông với những tin đồn về mối quan hệ lấn át cả những cuộc thảo luận về diễn xuất của anh. Người hâm mộ muốn lên tiếng ủng hộ anh, nhưng xem lại những tác phẩm gần đây của anh, họ thậm chí không thể tìm thấy một vai diễn nào đáng nhắc đến. Thị trường rất khắc nghiệt, một khi bạn bỏ lỡ cơ hội, lượng người xem sẽ biến mất nhanh hơn bất kỳ ai khác. Anh ấy không tích cực quảng bá bản thân, và ekip của anh ấy cũng không tạo ra sự cường điệu. Theo thời gian, tất cả những gì khán giả nhớ đến là, đó là Hứa Khải. Có người nói rằng cuối cùng, diễn viên phải để tác phẩm của họ tự lên tiếng. Hứa Khải không phải là không có cơ hội, nguồn lực của anh ấy khá, nhưng con mắt lựa chọn kịch bản của anh ấy thực sự đáng lo ngại. Bạn diễn của anh ấy cứ thay đổi hết người này đến người khác, nhưng kịch bản chẳng có gì mới mẻ. Anh ấy đã quay hết phim thần tượng cổ trang này đến phim thần tượng cổ trang khác, công thức cũ kỹ đến mức như đồ ăn thừa, khán giả đã chán ngấy rồi. Ngược lại, một số bạn diễn cùng thời của anh đã chuyển sang đóng phim truyền hình nghiêm túc, những người khác thì tham gia các chương trình tạp kỹ để tăng độ phủ sóng, nhưng anh dường như vẫn dậm chân tại chỗ, không thể tiến lên. Tình hình của Trương Huệ Văn cũng chẳng khá hơn là bao. Diễn xuất của cô không tệ, nhưng cô luôn thiếu sót, cô quên mất nhân vật ngay khi vừa đóng xong, và bạn phải nhớ tên cô ấy. Cô đã thử sức với nhiều loại vai diễn khác nhau, nhưng phản ứng của thị trường lại khá thờ ơ. Khi các đạo diễn tuyển diễn viên, họ luôn nghĩ đến những cái tên khác trước. Việc hợp tác với Hứa Khải đáng lẽ phải là cơ hội để cô trở lại, nhưng thật không may, trước khi bộ phim được công chúng đón nhận, màn ảnh đã tràn ngập những lời chỉ trích. Hai người đứng cạnh nhau dường như đang kéo nhau xuống, không ai có thể hưởng lợi từ thành công của đối phương. Trong ngành giải trí, xu hướng thay đổi còn nhanh hơn cả thời tiết. Việc Hứa Khải từ đỉnh cao rơi xuống vị trí hiện tại phần nào là do tự mình gây ra. Anh không hề suy ngẫm hay điều chỉnh diễn xuất khi phim dở, anh chỉ im lặng và phớt lờ. Theo thời gian, khán giả tự nhiên quên mất anh. Trương Huệ Văn cũng ở trong hoàn cảnh tương tự, cô không nắm bắt được cơ hội, những vai diễn của cô không để lại dấu ấn và cô dần trở thành một người xa lạ quen thuộc. Bộ phim mới mà họ đóng chung này giống như một tấm gương phản chiếu những khó khăn của mỗi người. Thị trường không chờ đợi ai và sự kiên nhẫn của khán giả lại càng có hạn. Nếu Hứa Khải muốn trở lại, anh cần phải chọn đúng kịch bản và đột phá với những vai diễn của mình, nếu không, 2 năm nữa, anh thậm chí có thể chẳng còn ai để chê bai. Trương Huệ Văn cũng cần phải suy nghĩ làm thế nào để khán giả nhớ đến khuôn mặt và diễn xuất của cô, nếu không, cái mác diễn viên phụ có thể sẽ đeo bám cô suốt đời. Trong ngành giải trí, tài năng là điểm khởi đầu và lựa chọn là chìa khóa thành công. Cả hai đều còn một chặng đường dài phía trước, những cuộc thảo luận về bộ phim mới vẫn tiếp tục, có người thở dài, có người chế giễu và cũng có người lạnh lùng quan sát trong phần bình luận. Tên của Hứa Khải và Trương Huệ Văn thỉnh thoảng được nhắc đến, nhưng rồi nhanh chóng bị lu mờ bởi những chủ đề thịnh hành khác. Khán giả ở nhà lướt sang trang khác để theo dõi những diễn biến thú vị khác. Tất cả những gì còn lại là bài đăng quảng cáo chính thức từ tài khoản Weibo của bộ phim với số lượt thích ít ỏi đến đáng thương. Đây có thể là một tín hiệu tốt, nó cho thấy thị trường đang trở lại với lý trí và khán giả đang chú trọng hơn đến tài năng thực sự của diễn viên. Đối với những diễn viên nghiêm túc với nghề, đây chính là thời điểm tuyệt vời nhất. Nhìn Hứa Khải từ một chàng trai mới lớn trưởng thành giống như nhìn một viên đá thô ráp dần được mài giũa thành một viên ngọc bích tuyệt đẹp. Quá trình này tự nó đã đủ cảm động rồi, tôi tin rằng tương lai của cậu ấy sẽ còn mang đến nhiều bất ngờ hơn nữa.
Suy cho cùng, sự nghiệp diễn xuất của một diễn viên chỉ mới bắt đầu khi họ học cách diễn xuất băng mát,